anh thường hay vẫn nằm mơ về một ngôi nhà nơi chỉ còn tôi ta, nơi đã có anh và em xây thành câu chuyện cùng sẻ chia về những ước mơ. Trên trời cao muôn vì sao soi từng con đường cùng đi cùng gió đến đây. Anh đã nói sẽ ở bên anh thật lâu và chẳng thể quên được những vấn đề.